Hôm nay em sẽ quay bài ôn tập từ 405 đến 427. Bạn trở sậu tôi bị khọt beautiful tốt đẹp beautiful big to lớn boring chán buồn tẻ cute dễ thương clever thông minh crazy, what, ải da, bất ngờ, water, tồi tệ, bad, mập béo, right, khỏe tốt, fun, vui vẻ, funny, buồn cười, friendly, thân thiện, Yashi, dễ dàng, dễ chịu, thoải mái, good, tốt, greater, tuyệt vời, hiker, cao, happy, vui sướng, heavy, nặng nề, kinder, tử tế, tốt bụng, lazy, lười biếng, lòn, dài, luồng, thấp.